Tân Sửu 2024. Minh Khang kính chúc mọi người một năm mới an khang, thịnh vượng, thật nhiều sức khỏe và may mắn. Và mọi người khi đi chơi hoặc là đi chúc Tết thì mọi người hãy nhớ hay đeo khẩu trang nha. Hello everybody, Happy New Year 2021, the year of the ox. I would like to wish you the best of luck, health and happiness. And please remember to wear your mask when you are traveling. Bye bye and happy holidays. Xin chào mọi người, chúc mọi người có một mùa Tết vui vẻ.